Cái ngữ con gái này rốt cuộc lười đến mức nào cơ chứ? Con gái cả làng chưa sáng do đã ra đồng làm nụng, riêng nó thì cứ ngủ nướng đến tận lúc nhật thượng tam can, giặt giũ nấu cơm không biết, gánh nước chặt củi cũng không xong. Thế mà người được cưng chiều nhất lại chính là nó. Phương Vũ Đồng đúng là cái đồ cứng đầu thiếu dạy dỗ mà. Mặt trời đã lên cao 3 sao rồi, còn không mau cút dậy cho tao. Phương Vũ Đồng mơ màng rúc đầu vào trong chăn. Hôm nay thím Triệu nhà họ Vương dẫn người đến xem mắt đấy. Mày định vờ hẹo đấy à? Coi chừng tao lấy sao che chọc nát cái ổ chăn của mày bây giờ. Có nghe thấy không hả? Biết rồi. Phương Vũ Đồng sau khi ngủ dậy liền thuần thục lấy ra bảo vật ngọc hồ lô trước ngực. Đây là bảo vật cô tình cờ có được 5-9 tuổi. Cứ mỗi 9 ngày sẽ sinh ra một giọt ngọc lộ. Cô mở nắp hồ lô rồi uống cạn. Vị ngọt thanh ngay lập tức thấm đẫm tứ chi bách hài. Gương mặt cô lộ rõ vẻ thỏa mãn. 7 năm qua, ngọc lộ đã nuôi dưỡng làn da cô trắng mịn. Ánh mắt trong veo, mái tóc mượt mà, ngày càng xinh đẹp động lòng người. Lưu Thị nghe thấy tiếng mở cửa, ngước mắt nhìn lên, một cảm giác tự hào bỗng trỗi dậy trong lòng. Đứa con gái xinh đẹp nhường này là do chính bụng tao đẻ ra đấy chứ đâu. Hai đứa con gái, một đứa chăm chỉ tháo vát, một đứa ngoan ngoãn xinh đẹp. Con trai thì trắng trẻo cao lớn. Ha ha ha, cái bụng này của tao sao mà khéo đẻ thế không biết. Ui, việc gì mà vội thế, chỉ là xem mắt thôi mà, có chuyện gì to tát đâu. Gì mà không to tát, đó là con trai tiệm tạp hóa Trần Ký trên trần đấy. Tay mày không xách nổi, vai không gánh xong, chỉ có mỗi cái mặt này là nhìn được thôi. Lỡ chuyến này là không còn cơ hội nào nữa đâu. Hi hi cu ơi, con chưa muốn lấy chồng đâu. U nuôi tụi con khôn lớn không dễ dàng gì, con muốn ở nhà báo hiếu cho U cả đời. Một câu nói ngọt rất nũng nịu, khiến cơn giận của Lưu Thị ngay lập tức tan thành mây khói. Còn bày đặt báo hiếu tao nữa, gả đi sớm cho tao nhờ. U mày còn muốn sống thêm vài năm nữa, để bớt bị mày chọc cho bay màu sớm. Nhưng mà người ta không nỡ rời xa U, không nỡ cũng phải gả. Tao là tao không trị được mày rồi, đành để mẹ chồng mày thay tao dạy dỗ cái tính lười biếng. Hay lủi việc của mày thôi. Phương Tuyết Mai đang ở trong bếp làm bữa sáng nghe thấy thế, cầm củ cải trong tay khựng lại một chút, rồi cúi thấp hàng mi, che giấu đi cảm xúc nơi đáy mắt. Kiếp trước cũng y hệt thế này, rõ ràng mình là chị cả, nhưng U lại đem mối hôn sự tốt thế này dành cho con bé út. Năm sau anh trai gây họa, vì tiền xính lẽ mà mình bị gả vội đi làm điền phòng. Cuộc sống vô cùng khổ cực. Sau đó còn mất đi đứa con, còn đứa em gái lười chảy thây lại được nhà chồng trên trấn cưng chiều hết mực. Gả đi đến năm thứ 2 đã sinh được một cặp con trai song sinh. Nhà chồng coi nó như đại công thần, không để nó phải động tay vào việc gì, vẫn cứ duy trì cái lối sống cơm bưng tận miệng, nước rót tận tay sung sướng như thế. Nếu ông trời đã cho mình quay lại đây rồi, kiếp này, hôn sự này mình nhất định phải dành cho bằng được. Chị ơi, sáng nay chị nấu cơm thơm thế. Có phải biết em sắp xem mắt nên cố ý lấy lòng em không? Phương Vũ Đồng đã sớm quen với sự im lặng của chị gái. Cô từng khuyên chị không cần phải gồng mình như thế, làm nụng chăm chỉ mà chẳng có kết quả gì, nên cũng không khuyên nữa. Bên bàn ăn, Phương Thiết Trụ đưa tay ra, tự nhiên đón lấy từ tay Phương Tuyết Mai 3 quả trứng gà cùng một bát cháo rau đặc nhất. Anh ơi, cho em một quả trứng. Không cho, giờ mày phải tốt với tao một chút. Đợi sau này mày gả đi rồi nhớ mua đồ ăn vặt cho tao đấy. Phương Thiết Trụ ngay lập tức hớn hở. Nhanh lên, lát nữa U vào bây giờ. Thế cho mày nửa của. Có tí siêu thế này thôi á, chẳng bò dính răng. Hi hi, thêm tí nữa đi. Cái kẽ răng của mày to quá nhỉ. Miệng thì cằm ràm, nhưng Thiết Trụ vẫn đưa thêm nửa của trứng nữa. Thế này đủ rồi nhé, đòi nữa là anh không đủ ăn đâu. Tối qua U còn bảo anh gầy đi đấy. Đợi đến lúc Lưu Thị bước vào, Phương Vũ Đồng đã ăn xong và đứng dậy. Ui U, ăn mau đi, cháo sắp nguội rồi đấy. Coi chừng ăn vào lại thấy không khỏe. Cái đứa nhỏ này thật là về nhà chồng rồi, phải bỏ ngay cái thói lười chảy thây đi nhé. Đừng để người ta cười cho thối mũi. Con biết rồi U ơi, về nhà chồng con nhất định sẽ ngoan mà. Sau khi ăn xong, Phương Vũ Đồng ở ngoài sân cầm chổi quét lá qua la cho có lệ. Vũ Đồng, em qua đây một lát. Phương Vũ Đồng khựng lại, tiện tay vứt luôn cái chổi xuống đất. Gì? Thế chị, đến Vũ Đồng, chị có chuyện muốn nhờ em giúp. Thì, cái đó. Em xinh đẹp như vậy, sau này không lo thiếu người gả, chị muốn xin em nhường cơ hội xem mắt hôm nay cho chị. Phương Vũ Đồng trong lòng muốn từ chối. Cô vốn dĩ chẳng phải kiểu người hay nhường nhịn, mối hôn sự này rõ ràng là dành cho cô mà. Nhưng ánh mắt rơi trên bàn tay đỏ ửng vì giặt giũ của chị gái, lòng cô chợt thắt lại. Được rồi, nếu thành công chị phải bồi dưỡng cho em thật tốt đấy nhé. Yên tâm đi, ngày sau chị nhất định sẽ bồi dưỡng cho em thật chu đáo. Không biết có phải ảo giác không, nhưng 2 chữ bồi dưỡng được nhấn mạnh kia khiến Phương Vũ Đồng cảm thấy có chút chói tai. U ơi, bụng con đau quá đi mất. Cái con nhãi này, sao lại chọn đúng lúc này mà đau bụng hả? Mau nằm xuống nghỉ ngơi đi, đừng để bên nhà trai nhìn thấy cái bộ dạng này, cái vẻ mặt thiếu sức sống của mày. Lỡ mà làm hỏng chuyện cưới xin
Thì coi tao xử lý mày thế nào. Con thật sự không gượng nổi mà, mấy ngày nay con hơi khó ở. Tối qua thắm mát không đắp chăn kỹ, giờ bụng nó cứ đau quặn lên. Lưu Thị nghe xong, tức đến run người, giơ tay định dạy dỗ cho một trận cho mày thắm mát này. Cho mày không nghe lời này. Chuyện tốt đến tay rồi còn không biết giữ. Đúng là muốn chọc tao hiệu mà. Phương Vũ Đồng hốt hoảng rúc sâu vào trong giường. Ơi, con nghe nói uống nước đường gừng sẽ đỡ hơn đấy. Kia trước chắc tao mắc nợ mày rồi. Đợi đấy, nói rồi bà quay người đi ra ngoài. Một lát sau, bà bưng bát nước đường gừng nóng hổi quay lại. Ha ha ha, cù là tốt với con nhất. Bớt nịnh bợ đi, mau uống đi, lát nữa người ta đến. Dù có phải gượng thì cũng phải dạy cho tao. Ui con khó chịu thật mà. Hay là cứ để chị thay con đi xem mắt nhé. Chị chăm chỉ tháo vát, ngoại hình cũng đoan trang, không lo không gả được. Dù nhà chồng có bình thường một chút thì chị có tay nghề trong tay, ngày sau cuộc sống cũng không tệ đâu. Còn nhìn lại mày xem, bên ngoài ai cũng đồn mày lời chảy thây. Nhà tử tế ai thèm rước mày về. Chao ôi, lỡ mất mối này, 2 năm nữa mày muốn gả cũng khó. Phương Tuyết Mai tựa người bên cửa, nghe rõ một cuộc đối thoại trong phòng. Hừ, chẳng qua là thiên vị thôi. Lại còn bày đặt tìm đủ mọi lý do. Sợ U khuyên thêm vài câu nữa con bé kia sẽ đổi ý. Cô ta vội vàng đẩy cửa bước vào. U ơi, Vũ Đồng đã đỡ hơn chưa? Nhìn cũng đỡ hơn một chút rồi. Nghỉ ngơi lát chắc là không sao đâu. Làm gì mà nhanh thế được. Chị ơi, lát nữa nếu em vẫn không gượng dậy nổi thì chỉ đành nhờ chị đi thay em thôi. Lưu Thị thấy tình hình này cũng không tiện tỏ ra quá thiên vị, liền bảo Phương Tuyết Mai đi thay quần áo chuẩn bị. Chẳng bao lâu sau, Triệu bà Mai dẫn theo 2 người gõ cửa cổng viện. Một chiếc xe lờ đi vào trong làng, dừng lại trước cổng nhà họ Phương. Triệu bà Mai dẫn theo 2 người gõ cửa. Chị Phương đang bận đấy à? Tôi dẫn người đến xem mắt con gái chị đây. Tiếng cửa mở két một cái. Thím đến sớm thế ạ? Mau vào nhà ngồi chơi. Phương Tuyết Mai dẫn 2 người đi vào nhà chính. Triệu bà Mai có chút ngạc nhiên, vốn bảo là xem mắt cô em út mà, sao lại là cô chị ra tiếp đón thế này? Nhưng dường như 2 người này đã vừa mắt nhau rồi. Thôi thì tạm thời mình cứ khoan nhắc tới vậy. Còn ở phía bên kia, thím Triệu đến rồi đấy. Mau dậy ngay cho tao. Ui bụng con đau thật mà. Phương Vũ Đồng vì muốn nhường cơ hội cho chị cả, đành nhắm mắt nhéo mạnh vào đùi một cái, tức thì nước mắt lưng tròng, cầu xin U hãy tha cho con đi. Cứ để chị cả đi đi. Lưu Thị vô cùng tức giận. Mày cứ đợi đấy, sẽ có ngày mày phải hối hận cho xem. Nghe tiếng nói cười trong sân đang đến gần, Lưu Thị bấy giờ mới đổi sang vẻ mặt tươi cười nghênh đón. Em Triệu đến rồi đấy à? Sáng sớm đã nghe thấy chim hỉ tức kêu, tôi đã biết ngay là có khách quý mà. Lưu Thị đi ra nhìn một cái, thấy con gái lớn với đôi mắt em thẹn đang cùng người vốn định mai mối cho con út là cậu trai nhà họ Trần đưa mắt đưa tình. Phương Tuyết Mai cái đồ lầm lì này, từ bao giờ mà lại trở nên lanh lợi thế nhỉ? Nhanh như vậy đã hạ gục được thằng bé nhà họ Trần rồi. Lưu Thị có chút không thích sự lanh lẹ này của con gái lớn, mà phần nhiều là lo lắng. Không phải bà coi thường Phương Tuyết Mai, nhưng cái ngữ nhà buôn hay giao tiếp thế này, chỉ có đứa con út khôn khéo của bà mới trị được thôi. Chị Phương này, đây là người nhà họ Trần đến xem mắt. Cậu nhỏ này là Trần Gia Phú, đây là chị dâu họ của cậu ấy. Mọi người đi đường vất vả rồi. Đây là con gái lớn nhà tôi, Tuyết Mai. Các vị đã ăn sáng chưa? Ăn rồi, ăn cả rồi. Đi đường xa thế này, chắc cũng tiêu hóa hết rồi. Tuyết Mai, con đi nấu 3 bát bánh trôi nước đường gừng ra đây. Vâng thưa U. Phương Tuyết Mai liếc nhìn cánh cửa phòng đóng chặt của em gái, có chút không yên tâm mà đi vào bếp. Cơ hội này mình tuyệt đối không thể để mất. Mình không muốn quay lại những ngày tháng khổ cực kiếp trước nữa. Chàng trai à, cha mẹ cậu năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Sức khỏe vẫn tốt chứ? Việc làm ăn ở tiệm tạp hóa thế nào? Dạ thưa bác, cha mẹ con mới ngoài 40. Sức khỏe vẫn rất tráng kiện, tiệm tạp hóa làm ăn cũng khá khấm khá ạ. Khi Trần Gia Phú trả lời, ánh mắt cứ thỉnh thoảng lại liếc về phía nhà bếp. Nhìn thằng bé này xem, hồn vị bị con gái nhà họ Phương hấp mất rồi. Rất nhanh sau đó, bánh trôi nước đường gừng đã được bưng lên. Chị dâu họ vốn thấy cô gái này tâm cơ hơi nhiều, nên có chút không thích, chỉ nhàn nhạt liếc nhìn một cái. Vốn dĩ không định nếm thử, nhưng lại bị mùi thơm ngọt kia làm cho xao lòng. Không tệ, ngọt mà không ngấy, rất vừa miệng, ngon lắm. Đứa nhỏ này trông có vẻ tháo vát đấy, là một đứa trẻ ngoan. Nói về tháo vát thì cái vùng 10 dặm 8 thôn này chẳng mấy ai bị kịp con gái nhà họ Phương đâu. Người lại còn xinh đẹp nữa, cậu trai nhà họ Trần, cậu thấy có đúng không? Trần Gia Phú đang nhìn trộm thì bị bắt của tang, mặt đỏ bừng như con tôm luộc. Dạ, tốt lắm ạ. Trần Gia Phú ngượng ngùng gãi đầu gãi tai. Mọi người cùng cười rộ lên, bầu không khí trở nên nhẹ nhõm hơn nhiều. Buổi trưa làm một con gà để chiêu đãi Phương Tuyết Mai, trổ tài nấu nướng điêu luyện, khách và chủ đều vui vẻ. Sau khi khách về, Lưu Thị bưng bát nước canh gà vào phòng Phương Vũ Đồng. Phương Tuyết Mai đi theo phía sau. Phương Vũ Đồng ngồi dậy, nũng nịu nói: Ui thật tốt với con quá, vẫn còn nhớ đến con, bớt nịnh bợ đi, lỡ mất mối này.
Để xem sau này mày gả cho ai. Phương Tuyết Mai vì buổi xem mắt thuận lợi nên có chút đắc ý. Vinh vào nói, đây chính là cái số rồi. Phải học cách chấp nhận số phận thôi. Phương Vũ Đồng nhiều mắt nhìn chị cả. Định qua cầu rút ván đấy à? Hư, số phận ư chị cả. Chẳng lẽ chị quên mất là ai đã khóc lóc cầu xin em? Để em nhường cơ hội xem mắt cho chị sao? Sắc mặt Lưu Thị trầm xuống, định bụng sẽ khiển trách một câu, nhưng nghĩ lại con gái lớn sắp gả lên trấn, sau này còn phải nhờ vào nó giúp đỡ, nên không thể làm nó mích lòng. Nhưng bà vẫn thấy bực mình. Hay lắm, tụi mày coi bà già này như khỉ mà dắt mũi à? Làm tao lo lắng cho tụi mày cả buổi sáng. Mày nỡ lòng nào lừa u mày thế hả? Phương Vũ Đồng đảo mắt thật nhanh. Chuyện xem mắt coi như đã xong xuôi rồi. Chi bằng nhân cơ hội này thể hiện lòng hiếu thảo với u. Nghĩ đoạn, cô liền ngọt ngào nói, con thật lòng không nỡ xa con sai rồi. Con không muốn gả lên trấn xa xôi như thế, con chỉ muốn ở bên cạnh u thôi. Quả nhiên Lưu Thị nghe xong câu này, con giận định dạy dỗ con gái liền tan biến, quay đầu lại thấy vẻ mặt hả hê của con gái lớn. Đúng là kiếp trước tao mắc nợ tụi mày mà. Hôm nay mày phải biết chừng mực cho tao, đừng để xảy ra điều tiếng gì. Phương Vũ Đồng nhân cơ hội húp sạch bát canh gà, vừa tranh thủ nói bóng gió. U ơi, nhà họ Trần trên trấn là nhà giàu có mà chị mối này tiền xính lễ chắc là không ít đâu nhỉ. Chắc đủ để xây nhà gạch xanh mái ngói lớn cho anh trai u nhỉ. Mắt Lưu Thị sáng rực lên. Phương Tuyết Mai tức giận siết chặt nắm tay nhưng sợ rằng chỉ cần sơ sẩy một chút là mối hôn sự này sẽ bay màu ngay. Thấm thoát đã 2 ngày trôi qua, trời vừa tờ mờ sáng, Triệu bà Mai dẫn theo một người mặc đồ gương mặt uy nghiêm là Lý Thị, vội vàng tìm đến nhà họ Phương. Là con hồ ly nào đã quyến rũ con trai tôi tuyệt thực suốt 2 ngày, đòi không cưới nó thì không chịu. Cái ngữ con gái này rốt cuộc lời đến mức nào cơ chứ? Con gái cả làng chưa sáng do đã ra đồng làm đụng, riêng nó thì cứ ngủ nướng đến tận lúc nhật thượng tam ca, giặt giũ nấu cơm không biết, gánh nước chặt củi cũng không xong. Thế mà người được cưng chiều nhất lại chính là nó. Tôi phải xem cho rõ, là con hồ ly nào đã quyến rũ con trai tôi không cưới nó thì không chịu. Chị Phương ơi, chúng tôi lại đến làm phiền đây. Ái chà, khách quý, Tuyết Mai đang ở sau vườn ấy. Chỉ thấy Phương Tuyết Mai ăn mặc giản dị, đang nhanh nhẹ làm việc. Ánh mắt Lý Thị có chút dịu lại. Bà Mai Triệu rốt cuộc cũng giới thiệu được một dáng người hơi mảnh khảnh một chút, nhưng chỗ nào cần có thì vẫn có đủ. Đặc biệt là vòng ba, tuy không lớn lắm nhưng thịt thà cũng khá đấy. Tuyết Mai, dừng tay một lát đi con. Lại đây chào bác Trần đi. Con chào bác Trần ạ. Lý Thị hài lòng, gật đầu, mê đứa trẻ ngoan. Ba cùng mấy người trò chuyện thái độ ôn hòa khiến Lưu Thị thầm quan sát. Xem ra mối hôn sự này chắc chắn rồi. Đừng đứng ngay ra đó nữa, vào trong nhà đi. Tuyết Mai, con đi làm thêm vài món ăn, trưa nay chiều đãi khách quý. Vâng thưa u. Chị Lý này, chị xem tiền xính ngân này. Cái gì? 10 lạng bạc á? Phương Tuyết Mai đứng ngoài cửa nghe trộm mà đỏ cả mắt, trong lòng đầy giấy sự uất ức. Kiếp trước u đời nhà chồng em gái có mẹ còn thương em gái không dễ dàng gì, nên đã bỏ ra 2 lạng bạc làm của hồi môn áp tương để. Đúng là thiên vị quá mức mà. Lần này ông trời có mắt, để tôi thuận lợi rời khỏi cái nhà này. Sau này cái nhà này tôi không cần nữa. Ở phía bên kia Phương Vũ Đồng đang nằm trên giường, cũng phành tai lên hóng hớt. 10 lạng không nhiều đâu mà. Tuyết Mai nhà tôi vừa ngoan vừa tháo vát, kim chỉ. Việc đồng áng việc gì cũng cái vùng 10 dặm 8 thôn này, chẳng có mấy đứa con gái vượt qua được Tuyết Mai. Triệu bà Mai cười gượng không dám tiếp lời. Bình thường chỉ khoảng 3 lạng thôi. 10 lạng bạc của thực là hơi nhiều quá. Vốn định bỏ ra 1-2 lạng để định chuyện cưới xin, lại còn hy vọng bên nhà gái cho thêm chút của hồi môn. Nhưng thằng con trai bà cứ quậy phá đòi sống đòi xử lý thế kia thì thôi. Khó khăn lắm mới gặp được đứa con gái vừa ý tôi. Được rồi, 10 lạng thì 10 lạng, nhưng ngày cưới phải sớm một chút, chậm nhất là trước Tết Đông Chí năm nay cô dâu phải về nhà chồng. Mọi người đều thở phào nhẹ nhõm. Lưu Thị bỗng nhiên lắc đầu, phải có trước có sau. Tuyết Mai còn có anh trai chưa cưới vợ, cứ phải đợi chị dâu nó về nhà đã, thì nó mới thuận tiện xuất giá chứ. Có thể đợi cuối năm chị dâu về nhà, qua Tết Trung Thu năm sau mới để nó xuất giá. Lý Thị thầm mắng đối phương còn khôn hơn cả mình. Tính toán ra thế này, không chỉ cuối năm phải tốn mà thêm còn phải tặng thêm 2 phần quà lễ và 1 phần quà Tết. Tiền xính ngân và ngày cưới đều ngoài dự tính của chúng tôi phải về bàn bạc lại với nhà tôi đã, rồi mới trả lời các vị được. Lưu Thị nghe vậy liền sượng chân, chỉ đành ngậm chặt miệng lại, sợ rằng nói thêm câu nữa sẽ làm hỏng mất mối tốt. Bảo là về bàn bạc một chút, ai ngờ cái một chút này kéo dài tận hơn 20 ngày. Hôm nay Lưu Thị dẫn theo 2 con gái lên trấn đi chợ phiên. Rồi trên đường người qua kẻ lại đông như chảy. Tuyết Mai nhân lúc Lưu Thị đang mải liền lén lút lẻn đi mất. Không biết anh ấy dạo này thế nào rồi, có nhớ mình không nữa. Chỉ thấy cô ta chạy thẳng đến tiệm tạp hóa vài trượng, cô đã nhìn thấy ngay người mà mình hằng mong. Hai ánh mắt giao nhau. Phương Tuyết Mai bỗng thấy tủi thân vô cùng, cô đỏ hoe mắt.
quay đầu chạy mất tiêu. Anh đang định đuổi theo thì bị một bà thím túm lại. Cả nhà đang đợi số gạo này vào nồi đấy. Dạ vâng ạ. Đến ngay đây, đợi sau khi Trần Gia Phú nhìn lại thì chẳng thấy bóng dáng cô gái họ Phương đâu nữa. Xem ra đã đến lúc phải đưa chuyện đính hôn vào. Vừa mới nghĩ đến chuyện đó thì đã thấy Triệu bà Mai đi tới. Ái cha cha, hôm nay đông người thật đấy. Lần trước đi chợ đông thế này cũng là từ hồi cuối năm ngoái rồi. Vừa mới nhắc đến thím. Thím đã tới rồi. Mời thím ngồi, Gia Phú rót trà cho thím đi con. Đã suy nghĩ kỹ chưa? Sớm đã nghĩ kỹ rồi. Chẳng phải là do bà thông gia kia quá đáng quá sao? 10 lạng bạc mà cũng dám mở miệng đòi. Nhìn cái đao của bà ta. Nếu tôi không làm thế này, bà ta còn cả đống yêu sách đang chờ sẵn nữa. Con cái nhà bà ta rát vàng rát ngọc không bằng. Người ta thường nói cưới vợ cưới đức. Cái đứa nhà họ Phương tháo vát lại còn hợp với thằng bé. Sau này gả về nhà chúng tôi. Sớm ngày khai chi tán diệp, sinh cho tôi vài đứa cháu trai trắng trẻo mập mạp, lại còn kiếm thêm cho tôi cả 100 lạng bạc nữa. Thế thì còn gì bằng vài câu nói đã làm cho Lý Thị cười hớn hở, lấy ra một túi tiền thưởng nhét vào tay Triệu bà Mai. Chúng tôi cũng không phải hạng người. Vậy phiền thím chạy một chuyến, định đoạt mối hôn sự này luôn đi nhé. Ái cha cha, không được đâu, không được đâu. Thế này thật ngại quá. Triệu bà Mai cười hớn hở, giả vờ cuối cùng trong niềm vui của cả đôi bên. Bà ta rời khỏi tiệm tạp hóa. Triệu bà Mai vừa đi khỏi, sắc mặt Lý Thị liền trầm xuống, bắt đầu dạy dỗ Trần Gia Phú để cưới vợ đã phải bỏ ra số tiền lớn đấy. Cưới về rồi thì phải lo mà làm ăn sống cho tử tế. Nghe rõ chưa? Còn dám chạy đến mấy chỗ linh tinh nữa thì coi chừng cha con xử lý cho gãy chân đấy biết không? Ở phía bên kia, mặc cả với ông chủ nửa ngày cuối trời, cùng cũng mua được nước chảy rẻ mà chất lượng. Còn chưa kịp vui mừng, quay đầu lại đã thấy con gái biến mất tiêu. Trời sắp đến nơi rồi. Cái ngữ con gái này rốt cuộc lời đến mức nào cơ chứ? Con gái cả làng chưa sáng do đã ra đồng làm lụng. Con gái cả làng chưa sáng do đã ra đồng. Riêng cô nàng ngủ một mạch đến lúc mặt trời lên cao 3 sao. Giặt giũ nấu cơm không biết, đánh nước chẻ củi không làm. Thế mà người được cưng nhất lại chính là cô. Sao lại có mỗi mình mày thế này? Chị mày đâu rồi? Con đi đâu được nữa ạ? Lưu Thị chợt nhận ra. Cơn giận bốc lên, bà lôi Phương Vũ Đồng chạy về. Phương Vũ Đồng bị lôi đến đau điếng, mặt nhăn nhó. Ơ kìa mẹ ơi, mẹ chậm thôi, chị con lớn bằng ngần ấy rồi. Làm sao mà lạc được cơ chứ? Làm sao mà không cuống cho được? Tuyết Mai tự vác xác đến tận cửa nhà người ta thế kia. Sau này cho dù có gả vào đó thật thì cũng đừng hòng ở nhà chồng mà ngẩng mặt lên được. Triệu bà Mai đang xách túi đường đỏ định về nhà, bỗng nhiên nhìn thấy Lưu Thị giữa đám đông. Bà ta mắt sáng rực lên. Ái cha, đúng là khéo thật đấy. Hồi trước tôi đã bảo là phải ghé qua thôn Thạch Từ một chuyến. Cái chân không nghe lời này của tôi nó bị trẹo một tí. Vừa mới khỏi xong đây, thế là gặp ngay trên phố rồi. Cả cô con gái út này nữa, trộm vía trông càng ngày càng xinh ra nhỉ. Thím cũng đi chợ à? Ừ đúng rồi con. Lưu Thị vừa thấy Triệu bà Mai, trong lòng càng thêm sốt ruột. Bà Mai đến rồi đây này, sao không chờ thêm tí nữa chứ? Ngặt nỗi Triệu bà Mai cứ kéo bà lại nói đủ thứ chuyện. Lưu Thị chẳng làm sao dứt ra được. Bà suy nghĩ một lát, rút 5 đồng xu nhét vào tay Phương Vũ Đồng. Mau đi mua ít muối đi, để mẹ nói chuyện với thím Triệu của mày. Lát nữa ra cái quán trà Bát Bảo dưới gốc cây to kia, ra giải vây cho mẹ nhé. Nghe rõ chưa? Đến con biết rồi ạ. Phương Vũ Đồng nhận lấy 5 đồng xu, lanh lảnh đáp một tiếng, rồi chạy biến đi. Sáng sớm tinh mơ đã phải dậy rồi. Chỉ mới ăn mỗi cái màn thầu cứng ngắc, bụng dạ đã sớm đói đến dính cả vào lưng rồi. Ông chủ, cho bát mì thịt bò. Khách quan, mời dùng thong thả. Mê mâng, ngon xỉu luôn. Phương Vũ Đồng húp sạch cả nước dùng vì vẫn còn thèm, rồi mới thỏa mãn đi dạo phố. Bên lề đường nhỏ đầu phố, Phương Vũ Đồng bị một cụ già tóc bạc trắng chặn lại. Cô bé ơi, làm ơn đi mà. Lão bà héo hon này đã 3 ngày chưa có hạt cơm vào bụng rồi. Cho tôi xin mấy đồng xu đi, coi như là tích đức làm việc thiện. Phương Vũ Đồng đảo mắt trắng dã. Bà ơi, mặt bà hồng hào trông còn khỏe hơn cả con ấy chứ. Đừng có diễn nữa. Phương Vũ Đồng định lách qua đi tiếp, nhưng cụ già nhất quyết chặn lại. Đúng là không để năng gì luôn. Mọi người ra mà xem này. Cô con gái này mặt mũi sáng sủa, mà cái tâm đen tối quá. Cô ta còn đẩy tôi ngã nữa. Hu hu, ôi giời ơi, tim tôi đau quá, đau thắt lại rồi đây này. Phương Vũ Đồng nhìn đám đông nhanh chóng vây quanh, thấy mọi người bắt đầu chỉ trỏ, mạnh tay nhéo một cái vào đùi, nước mắt trào ra ngay lập tức. Bà ơi, sao bà lại có thể làm thế? Vừa nãy bà còn khen con xinh đẹp, cứ đòi lôi con về làm vợ cho thằng cháu 30 tuổi của bà. Con không đồng ý, bà liền cố ý bôi nhọ danh dự của con. Con hẹo cho bà xem. Đám đông lập tức quay sang chỉ trích cụ già. Cụ già hoảng hốt, định chuồn lẹ. Ơ kìa, chạy đi đâu? Phương Vũ Đồng giơ tay chặn đường, tiện tay giật luôn cái bát sứt của bà ta, nhanh thoăn thoắt nhặt 7-8 đồng xu nắm chặt trong tay. Mày dám lấy tiền của tao à? Hừ, bà làm hỏng thanh danh của tôi, bà định cứ thế bỏ đi sao? Người đi đường đồng thanh phụ họa.
Đúng đấy, già rồi mà không đến nết, đi hại danh tiếng con gái Còn muốn nhà chạy người ta. Lôi bà ta lên quan mà phân xử. Đến đúng, lôi lên quan phân xử đi. Đừng mà, chỗ tiền lẻ còn lại này tôi cho cô tất. Tha cho tôi đi mà. Hừ, thế còn tạm được. Đa tạ các chú các thím đã ra tay giúp đỡ. Phương Vũ Đồng lỉnh đi trong những lời khen ngợi. Cô đi đến tiệm tạp hóa Trần Ký. Ua, chị cả đâu rồi nhỉ? Trần Gia Phú lập tức bị vẻ đẹp tuyệt trần của cô hấp hồn. Cô ấy đẹp quá đi mất. Tôi muốn mua 5 đồng muối hạt. Giọng nói cũng hay xỉu luôn. Này, làm gì đấy? Tôi bảo là lấy 5 đồng muối hạt. Được, muối hạt đúng không? Trần Gia Phú tiện tay cầm ngay gói muối giá 50 đồng. Đưa cho cô. Phương Vũ Đồng ngẩn người, nhanh chóng cầm lấy, quăng 5 đồng xu lại rồi chạy biến. Phương Vũ Đồng vừa đi khỏi, Trần Gia Phú đã phấn khích gào lên với Lý Thị. Mẹ ơi, con không cưới cô gái nhà họ Phương nữa đâu, con muốn cưới cô gái lúc nãy cơ. Con thích cô ấy. Lý Thị nghe mà nhức cả đầu. Tao dạy dỗ cái đồ ngốc nhà mày bây giờ. Vừa mới nhờ bà Mai đánh tiếng xong mà mày đã lật lọng à? Nhưng mà mẹ ơi, cô ấy đẹp hơn cô gái nhà họ Phương kia nhiều. Đến hư, con cái đẹp trên đời này thiếu gì. Ngoan ngoãn chúc cho mẹ, lát nữa cha mày về mẹ sẽ mách ông ấy. Để ông ấy tiễn mày đi một đoạn luôn. Cho mày đi mà cưới tiên nữ trên trời luôn nhé. Mẹ ơi, con sai rồi, con sai rồi. Không được, mình phải mau chóng chốt xong hôn sự này mới được. Để chị cái tính nết của thằng con này, đến lúc đó đưa thêm 2 lượng bạc. Không tin là Lưu Thị không đồng ý. Ở góc tường đầu phố, Phương Vũ Đồng cuối cùng cũng tìm thấy chị cả đang lén lút khóc một mình. Nhìn chị xem có chán không cơ chứ. Thím Triệu bà Mai đang kéo mẹ nói chuyện kìa. Giờ mà qua đó có khi nghe được tin tức nhà họ Trần đấy. Thật á, họ đang ở đâu? Mau dẫn chị đi với. Phương Vũ Đồng phóng đại nhấc hũ muối lên. Ái cha, túi muối này nặng quá, mỏi hết cả tay rồi. Phương Tuyết Mai giật giật khóe miệng, cầm lấy túi muối, đúng là lời chảy thây, đi thôi. Nhầm rồi, đi đường này cơ. Phía bên này, Triệu bà Mai đang trò chuyện với Lưu Thị, vừa thấy hai chị em đi tới, mắt bà ta sáng rực lên. Bà ta ghé sát vào tai Lưu Thị, nói với vẻ đầy bí hiểm, này chị Phương à, Vũ Đồng nhà chị vẫn chưa dạng mõ nhà ai đúng không? Chưa đâu, tôi đang có một mối cực kỳ hợp đây. Với Vũ Đồng đúng là một cặp trời sinh luôn. Nhan sắc thì thuộc hàng cực phẩm, xứng đôi vừa lứa với Vũ Đồng luôn.